mình là Hà Linh. Hôm nay mình muốn giới thiệu cho bạn một cuốn sách mà mình mới đọc gần đây. Cuốn sách có tên là When Breath Becomes Air, hay còn có tên tiếng Việt là Khi hơi thở hóa thành không. Um, Cuốn sách được xuất bản tháng 3 năm 2016 và nhanh chóng trở thành bestseller của tạp chí New York Times trong 51 tuần liên tiếp. Mình biết đến cuốn sách này là do mình đọc review của Bill Gates. Bill Gates có viết rằng đây là cuốn sách đã khiến cho tôi rơi nước mắt và lâu lắm rồi tôi mới đọc một cuốn non-fiction hay như vậy. Đây là cuốn tự truyện của tác giả Paul Kalanithi, bác sĩ nội trú chuyên ngành thần kinh. Anh sinh ra ở New York nhưng lớn lên ở vùng sa mạc Arizona. Paul thì ngay từ nhỏ đã có niềm say mê yêu thích đặc biệt đối với văn chương và ngôn ngữ. Anh suy nghĩ rất nhiều về cách thức trao đổi giữa con người với con người. Anh cho rằng từ ngữ chỉ có ý nghĩa khi nó được truyền đạt giữa con người với nhau, và vì thế ý nghĩa của cuộc sống có sự liên hệ chặt chẽ với mức độ sâu sắc của những mối quan hệ mà chúng ta gây dựng nên. Tuy nhiên, ý thức, suy nghĩ, sự trao đổi lại tồn tại ở những cơ quan sinh học của con người, đặc biệt là não bộ. Chính vì vậy, để đi tìm lời giải đáp cho câu hỏi của mình, trong thời gian học đại học, Paul đã theo học ngành English Literature, ngành văn học, và anh cũng đã học những cái lớp sinh học, đặc biệt là các lớp về hệ thần kinh. Cuối cùng, sau nhiều tìm hiểu, suy nghĩ thì anh đã quyết định theo học chương trình bác sĩ và trở thành bác sĩ nội trú chuyên ngành thần kinh, bác sĩ ngoại, tức là thực hiện các ca mổ não tại Đại học Stanford. Paul là một bác sĩ, một nhà nghiên cứu rất là tài năng, và con đường tương lai đang rất là rộng mở đối với anh. Thì cũng là lúc mà anh phát hiện ra mình bị mắc bệnh ung thư phổi, giai đoạn cuối đã di căn, và cái việc phát hiện ra mình bị bệnh ung thư đã chia cuộc đời của Paul ra thành 2 phần, trước và sau khi phát hiện bị bệnh, và cuốn sách cũng được chia làm 2 phần như vậy. Xuyên suốt cuốn sách thì Paul đã đi tìm ý nghĩa và cách vận hành của cuộc sống. Anh đã tìm câu trả lời trong quá trình học tập và thực hành để làm bác sĩ. Những câu chuyện của Paul về quá trình đào tạo bác sĩ đầy gian khổ, đầy khó khăn, và về những quyết định mà một bác sĩ phải đưa ra, lựa chọn giữa cái sự sống và cái chết, đã đem đến một cái góc nhìn rất là thú vị. Đó là những cảm xúc của ngày đầu tiên học giải phẫu sinh lý người, mổ xác người với những cảm xúc lẫn lộn, cho đến ngày đầu tiên cứu sống được bệnh nhân, cho đến lần đầu tiên bệnh nhân của mình qua đời, cho đến khi đã trở thành một người bác sĩ dày dạn kinh nghiệm, giúp đỡ bệnh nhân, giúp bệnh nhân đối mặt với bệnh tật của mình và đưa ra lựa chọn. Sau khi chính mình bị mắc bệnh ung thư giai đoạn cuối và phải đối mặt với cái chết, thì Paul đã có một cách nhìn khác về cái chết, về một cuộc sống như thế nào là đáng sống, về cách bạn sẽ sử dụng như thế nào với quỹ thời gian mà mình có. Việc mắc bệnh ung thư đã thay đổi cái cách nhìn nhận, cách suy nghĩ của Paul, đồng thời cũng ảnh hưởng đến những mối quan hệ trong gia đình của Paul. Tại thời điểm đó thì anh và vợ đã quyết định có một đứa con, và 8 tháng sau khi đứa con gái ra đời thì anh cũng qua đời. Mình cũng giống như Bill Gates, khi đọc truyện thì đã khóc rất là nhiều, tại vì mình cảm thấy là Paul là một người rất tốt, và cái hành trình mà anh trải qua nó đầy nhiệt huyết, đầy trăn trở, và cho đến đến giai đoạn cuối của nó thì cũng khá nhiều bi kịch. Nhưng cũng chính khi mà cánh cửa tương lai hoàn toàn đóng lại thì lúc đấy hiện tại lại càng được trân trọng hơn. Thầy giáo dạy văn của mình ngày trước thì có nói là giữa năm sinh và năm mất của một người thì chỉ là một dấu gạch nối, nhưng nó chứa đựng biết bao nhiêu thăng trầm của cuộc đời con người ấy. Dấu gạch nối của Paul Kalanithi thì tuy rất ngắn ngủi, nhưng trong suốt hành trình đó, anh đã luôn luôn tìm kiếm ý nghĩa của cuộc sống, và tại điểm gần cuối của nó thì anh đã chia sẻ những trải nghiệm, những chiêm nghiệm của mình qua cuốn sách này, với một văn phong rất xúc tích, lắng đọng, đầy chất triết lý, nhưng cũng đầy tính tự sự, trung thực và vô cùng cảm động. The infinite, how rare and beautiful.